Đền Đức Quốc Mẫu tại xã Dương Xá, huyện Gia Lâm, Hà Nội là một trong số nhiều ngôi đền thờ Nguyên Phi Ỷ Lan, một trong số những người phụ nữ lỗi lạc trong lịch sử dân tộc, người đã 2 lần nhiếp chính và có nhiều công lao to lớn đối với đất nước. Được xây dựng từ cuối thế kỷ 11 theo lối kiến trúc cung đình thời Lý, ngôi đền này không chỉ được cho là ngôi đền lớn nhất thờ Nguyên Phi Ỷ Lan mà còn được xếp loại cổ nhất nước ta. Sử sách kể rằng vua Lý Thánh Tông đã 40 tuổi nhưng chưa có con trai nối dõi nên về chùa Dâu ở Thuận Thành, Bắc Ninh cầu tự. Hay tin vua về dân làng mở hội nghênh giá, vua đi đến đâu nhân dân hai bên đường đều đón chào và sụp lạy. Khi vua ngang qua hương Thổ Lỗi, ngài vén rèm ngắm cảnh, từ xa nhà vua thấy có người con gái vẫn miệt mài hái dâu mà không đi chảy hội. Vua thấy lạ, vội xuống hỏi sự tình. Người con gái bội phần xinh đẹp, đối đáp lưu loát, thông minh, dịu dàng. Vua cảm mến, liền truyền đưa về kinh thành Thăng Long, phong làm Nguyên Phi. Nhà vua lấy ngay hình ảnh của buổi đầu gặp gỡ làm hiệu cho Nguyên Phi. Chính vì vậy mà người đương thời cũng như hậu thế nhân đó mà gọi bà là Nguyên Phi Ỷ Lan. Bà là cô Tâm, làng Dương Xá quê hoa, hái dâu cắt cỏ giỏi giang hay bằng, tiếng cười lời nói dịu dàng, kính trên nhường dưới dân làng mến thương, lại thêm dòng hát du dương khiến vua đi hội phải vương vấn lòng. Hội tan vua đón về cung. Không giống với các hậu phi, Ỷ Lan không lấy việc trau chuốt nhan sắc hay mong chiếm được tình cảm của vua làm trọng, mà bà lại đặc biệt quan tâm đến công việc trong triều, dành nhiều thời gian theo dõi chính sự, miệt mài đọc sách,
nên chỉ trong một thời gian ngắn, Ỷ Lan đã có sự hiểu biết uyên thâm về nhiều mặt, triều thần phải bái phục bà là người có tài. Nhiếp Chính nổi danh vua bà, đảm đang gánh vác sơn hà, vẻ vang truyền thống đàn bà nước Nam. Năm 1069, đất nước có giặc ngoại xâm, vua Lý Thánh Tông cầm quân đi đánh giặc, nhà vua đã trao quyền nhiếp chính cho Ỷ Lan. Cũng trong năm ấy, nước Đại Việt không may bị lụt lớn, mùa màng mất trắng, nhiều nơi dân đói nổi loạn, thử thách quá lớn đối với vị nữ nhiếp chính. Nhưng nhờ vào tài thao lược, Ỷ Lan đã cáng đáng được việc nước. Bà đã đề ra nhiều kế sách đúng đắn, quyết đoán, táo bạo, nên lạc loạn đã nhanh chóng được dẹp yên, dân đói đã được cứu sống. Cảm cái ơn ấy cũng là bày tỏ sự sùng bái một tài năng siêu việt, nhân dân Đại Việt đã tôn phong bà là Quan Âm Nữ. Vua Lý Thánh Tông đánh giặc lâu ngày không thắng, lo nước không yên, ngài bèn trao quyền binh cho tướng Lý Thường Kiệt, rồi tự mình đem một cánh quân nhỏ quay về. Khi về đến Mạc Liên, vua hay tin Ỷ Lan ở nhà đã vững vàng đưa đất nước vượt qua khó khăn, giữ cho đất nước được cảnh thái bình thịnh trị. Vua lấy làm thẹn, bèn quay lại quyết ra trận đánh cho kỳ thắng mới về. Năm 1072, vua Lý Thánh Tông đột ngột qua đời, triều Lý không tránh khỏi rối ren. Nhưng một lần nữa, Hoàng Thái hậu Ỷ Lan lại cầm quyền nhiếp chính. Với tài thao lược của bà cùng sự giúp sức tận tình của Thái úy Lý Thường Kiệt, nước Đại Việt lại khởi sắc và nhanh chóng cường thịnh. Trong sự nghiệp chấn hưng đất nước của Lý Thánh Tông có vai trò không nhỏ của Nguyên phi Ỷ Lan. Ở cả hai lần nắm quyền hành cao nhất, Ỷ Lan đã thi thố những biện pháp dựng nước, yên dân một cách tài tình, khiến cho thế nước và sức dân mạnh hẳn lên. Bởi vậy năm 1077, khi Tống Triều mang đại binh sang xâm lược, với toàn quyền điều khiển triều đình, Nguyên phi Ỷ Lan đã huy động được cả dân tộc vào trận, tạo cho thế nước ở đỉnh cao muôn trượng, đủ sức đè bẹp quân thù. Hoàng Thái hậu Ỷ Lan không chỉ thi hành những biện pháp dựng nước yên dân, khiến cho thế nước mạnh hẳn lên, mà bà còn chăm lo đến việc mở mang dân trí, thi cử, học hành. Bà ban hành nhiều chính sách tiến bộ như chuộc nô tỳ, tha cung nữ, giảm tô thuế, cấm giết trâu bò. Ở địa vị tột đỉnh của hiển vinh, nhưng Ỷ Lan vẫn không quên cảnh ngộ của những người phụ nữ nghèo hèn, những người đã và đang sống cuộc đời còn thua kém hơn cả thuở Hàn Vi của bà. Sách sử chép rằng, vào năm Quý Mùi, chính Ỷ Lan đã phát tiền ở kho nội phủ để chuộc con gái nhà nghèo bị bán do ở đợ, đem họ mà gả cho những người đàn ông quá vợ. Là người rất am hiểu và hâm mộ đạo Phật, Hoàng Thái hậu Ỷ Lan có công xây dựng hàng trăm ngôi chùa. Chính nhờ câu chuyện giữa bà và các vị sư thời Lý mà đến nay mới biết được gốc tích sự truyền bá đạo Phật vào Việt Nam. Đương thời, cảm ơn đức cao dày của bà, nhân dân đã tôn vinh bà Ỷ Lan là Quan Âm Nữ. Là một phụ nữ tài trí, đức độ, lại được Lý Thường Kiệt ủng hộ, nên Hoàng Thái hậu đã có những đóng góp tích cực vào cơ nghiệp nhà Lý. Bà là một trong những danh nhân có tài trị nước xuất chúng của dân tộc, một phụ nữ sáng danh của lịch sử nước nhà. Bà mất ngày 25 tháng 7 năm Đinh Dậu 1117, thọ 74 tuổi. Bà được hỏa táng, dâng thụy là phù thánh linh nhân Hoàng Thái hậu, mai táng ở Thọ Lăng, phủ Thiên Đức, tại quê hương và nhiều nơi đã xây dựng chùa tháp đền thờ bà.
Quốc mẫu Nguyên Phi Ỷ Lan là một danh nhân của đất nước, của quê hương. Thì bản thân tôi là người dân của địa phương, là một người con của quê hương Nguyên Phi Ỷ Lan, tôi rất tự hào. Thế và như vậy là làm sao đấy phải vận động con cháu giữ gìn thì bản sắc cũng như là những giá trị của khu di tích. Đồng thời nữa là thì có trách nhiệm là trước hết bản thân mình, rồi vận động con cháu, vận động mọi người dân trong xã, khách thập phương luôn luôn giữ gìn khu di tích. Thế và đồng thời nữa là như vậy mang tâm để mà công đức xây dựng tôn tạo, làm cho như vậy là khu di tích ngày càng khang trang, xứng tầm với như vậy là công ơn của người. Đền thờ Đức Quốc mẫu Ỷ Lan có kiến trúc theo lối cung đình thời Lý. Một điều đặc biệt là đền có tới 72 cửa. Cách đền thờ Đức Quốc mẫu không xa, về phía tay phải có chùa mang tên Linh Nhân Tư Phúc Tự do chính linh nhân Hoàng Thái hậu Ỷ Lan xây dựng cùng với hàng trăm ngôi chùa khác. Ngôi chùa này được khánh thành tháng 3 năm Ất Mùi, tức năm 1115. Đền và chùa hiện còn lưu giữ được nhiều cổ vật quý như 3 chân tảng đá chạm cánh sen, 2 đầu sư tử đá, 1 thành bậc chim phượng đều ở thời Lý, 4 tấm bia đá thời Hậu Lê, 1 khám thờ chạm rồng uốn khúc yên ngựa, chạm thủng hoa văn linh vật thời Mạt, 5 hoành phi, 2 câu đối ca ngợi công đức của Thái hậu Ỷ Lan. Là nơi thờ Đức Quốc mẫu Ỷ Lan Nguyên Phi, quần thể khu di tích đền thờ Nguyên Phi Ỷ Lan gồm chùa, đền, điện, sơn trang nằm trong khuôn viên có sân nhà thủy đình, cây xanh các loại rộng khoảng 3 hectare. Nằm ở phía tay trái, trước cửa đền thờ Nguyên Phi Ỷ Lan là đôi rồng trầu bằng đá phủ phục, với đường nét chạm khắc hết sức tinh xảo. Qua các bậc xây, du khách đi vào trong đền.
qua gần 9 thế kỷ, hiện trong đền và chùa Bà Tấm vẫn còn lưu giữ được nhiều hiện vật quý hiếm có giá trị về nghệ thuật kiến trúc và điêu khắc độc đáo của Việt Nam, như nhóm tượng ba ông Tam Thế ngồi trên đầu hai con sư tử cao 4 mét, tạc bằng những khối đá rất tinh xảo. Hai khám cổ thời Mạc được chạm khảm hoa lá, rồng phượng và một thành bậc bằng đá liền khối điêu khắc rồng lân thời Lý dài 1,3 mét, cao 0,8 mét. Trong số những hiện vật còn lưu lại, quý giá nhất là đôi sư tử điêu khắc bằng đá. Đôi sư tử này được tạc từ một khối đá lớn cao 1,2 m, rộng 1,36 m, trong tư thế nằm phủ phục. Xét về mặt điêu khắc thì đường nét tạo hình đặc biệt mềm mại, các chi tiết rất ấn tượng như đôi lông mày rậm, hàm răng đều, nanh to, chân mập, móng cong sắc. Đặc biệt là đôi mắt sư tử được tạo tác rất to, lôi hẳn ra ngoài, khiến cho người xem như thấy được sức mạnh phi thường và vẻ đẹp ẩn tàng vừa uyển chuyển vừa oai hùng mạnh mẽ của Chúa Sơn Lâm. Khác với hình tượng sư tử thường được tạo tác ở các đình chùa, sư tử trong đền thờ Ỷ Lan được tạo hình khác hẳn. Bằng nghệ thuật điêu khắc khéo léo tuyệt vời, bằng cách sử dụng nhiều họa tiết, người xem có ấn tượng con vật vẫn đang sống, đang thở, đang vờn hòn ngọc. Đặc biệt trên trán đôi sư tử này có khắc chữ Vương, ý khẳng định vị trí chúa tể muôn loài và là linh vật bảo vệ đất nước. Đôi sư tử đá này không chỉ là một hiện vật cổ quý hiếm ở Việt Nam, mà nó còn là một công trình điêu khắc tuyệt vời có giá trị nghệ thuật lớn của cả khu vực Đông Nam Á. Ngay phía trước cửa đền là đôi câu đối ghi rõ tháp bát tử, diêu phỏng thế tại tam truyền triều lênh thục, bách dư sở tự quán địa lưu cổ trạch lối linh thanh. Có nghĩa là đời nhà Lý thứ ba kén được người con gái đẹp, có đức và có tài. Trên đất nước có trên 100 ngôi đền thờ, nhưng đây chính là quê hương của bà, được lưu truyền đến ngày nay và rất linh thiêng. Trong hậu cung có tượng Nguyên Phi Ỷ Lan được tạc rất đẹp. Đứng hầu hai bên là tượng 6 vị cung nữ, tương truyền là 6 bà giữ 6 bộ trong triều đình giúp bà nhiếp chính. Gian ngoài có đặt ngai thờ và một số đồ tế khí. Trên ngai có bài vị ghi Lý Triều Đệ Tam Hoàng Thái Hậu. Qua nhiều lần trùng tu, lần lớn nhất là vào năm 1612, nhưng đến nay vẫn giữ được vẻ nguyên sơ của nó với nét kiến trúc mang đậm dấu ấn văn hóa nhà Lý, vừa mang ý nghĩa lịch sử sâu sắc lại vừa mang giá trị nghệ thuật cao. Thực sự là một công trình nghệ thuật độc đáo, quý hiếm của dân tộc. Ỷ Lan Nguyên Phi là một người có tài trị nước xuất chúng của dân tộc. Bà đã có công sinh thành ra Lý Nhân Tông, một vị vua có tài và làm vua 56 năm, là vị vua dài nhất trong lịch sử của Việt Nam. Bà đã có công cùng với Lý Thường Kiệt, Lý Đạo Thành đánh tan quân Tống, và cùng với các thượng tọa, tăng ni, Phật tử xây dựng hàng trăm ngôi chùa, để lại di tích lịch sử có giá trị đến ngày nay. Hàng năm thì khách thập phương về tham quan di tích và thắp hương tưởng niệm tri ân Đức Quốc Mẫu. Ban quản lý di tích của đền chùa Ỷ Lan Nguyên Phi đã tổ chức có người giới thiệu về thân thế sự nghiệp công lao của Đức Quốc Mẫu, và với nhân dân địa phương, nhất là các cháu học sinh, thì hàng năm chúng tôi đã tổ chức để giáo dục và kể cho các cháu biết được công lao đức độ của Đức Quốc Mẫu Hoàng Thái Hậu Ỷ Lan. Từ đó mọi người đều nhận thức, tự hào được là quê hương của Đức Quốc Mẫu và phát huy truyền thống của bà
là học tập, lao động, xây dựng quê hương và tập trung để xây dựng, tu tạo cho khuôn viên di tích mỗi ngày khang trang, tố linh và thố hảo. Hàng năm cứ vào dịp từ 19 đến 21 tháng 2 âm lịch, nhân dân trong vùng mở hội truyền thống để tưởng nhớ công ơn Bà. Cùng với nhân dân địa phương, du khách thập phương lại hành hương về tham dự lễ hội truyền thống để tưởng niệm nhớ về người phụ nữ có tài kinh bằng từng đã 2 lần nhiếp chính trông coi việc nước mà người phụ nữ đã nổi danh trong lịch sử nước nhà. Mỗi năm, hội đều có phường hát, đội tế ở các nơi đến đăng cai hát giữ cửa đền và làm lễ tế suốt 3 ngày hội. Bên cạnh phần lễ, hội còn có các trò chơi dân gian như đấu cờ người, tổ tôm điếm, đấu vật, chọi gà. Năm 2010, cùng với kỷ niệm đại lễ 1000 năm Thăng Long, ngôi đền đã được trùng tu tôn tạo. Đặc biệt, tượng đài Hoàng Thái hậu Ỷ Lan đã được xây dựng ngay chính giữa trước cửa đền.
tượng được làm bằng đồng với chiều cao 9,1 m, nặng 25 tấn. Phía sau bức tượng là bức phù điêu đá xanh dài gần 32 m, mô tả lại sự nghiệp của bà. Đây thực sự là một công trình nghệ thuật độc đáo, xứng đáng với tài năng, đức độ và công đức của bà. Đền Đức Quốc Mẫu Nguyên Phi Ỷ Lan không chỉ là một di tích lịch sử có ý nghĩa mà còn là một trong những điểm du lịch hấp dẫn đối với du khách trong nước và quốc tế. Bà là cô Tâm, làng Dương Xá quê Hà, hái dâu cắt cỏ giỏi giang ai bằng, tiếng cười lời nói dịu dàng, kính trên nhường dưới dân làng mến thương, lại thêm dòng hát du dương khiến vua đi hội phải vương vấn